Cả nhà ơi, cả nhà nhìn cô nè. Cô, Đó, cái tay cô có nghề, cái tay cô da bọc xương luôn á. xuống tới giờ này cô còn có 2 bữa giờ đâu quay có được 25 kg, giờ cô tụt 23 kg, cô có suy nghĩ hoài. Dạ. Tiền đâu, tiền nhà tiền cửa, con cháu nó học nữa. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VM Phú Travel. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi ăn một món nói chung là rất đơn giản, cũng không có cầu kỳ, nhưng mà cũng rất là quen thuộc với cả nhà ở từ nhỏ cho đến lớn luôn. Đó là chúng ta sẽ đi ăn chè, và món chè ngày hôm nay là chè đậu đen của cô Hường ở đường số 41 Nguyễn Hữu Hào. Mình gọi là như vậy là tại vì đi từ xuống cầu Ông Lãnh chúng ta sẽ gặp Hoàng Diệu quẹo trái vào, rồi gặp cái đường Nguyễn Hữu Hào cắt ngang, chúng ta quẹo phải đi tới cuối đường Nguyễn Hữu Hào, chúng ta sẽ thấy được cái đường số 41 này cắt ngang. Nó hơi rắc rối một tí xíu, nhỏ như vậy thôi, rất là dễ đi. Thật sự là cái địa điểm này Phú biết lâu rồi, nhưng mà phải mất thời gian bây giờ thì Phú mới ghé qua để Phú chia sẻ được cho cả nhà. Thật sự là hiện nay thì Phú cũng đang rất là rối, thì không biết chia sẻ như thế nào. Vì nếu mà ai đã từng ở quận 4 và có từng xem thì đã biết xe chè của cô. Cô Hường là năm nay là hơn 60 tuổi rồi. Cô đang trong người là có nhiều chứng bệnh rồi, gặp nhiều biến cố trong cái cuộc đời của mình. Thì Phú cũng có nắm sơ sơ về hoàn cảnh của cô. Thì cái điều đáng ngại bây giờ là cô không có nói được nhiều. Cái dây thanh quản của cô bị tổn hại rất là nghiêm trọng. Thôi thì bây giờ là mời cả nhà chúng ta vào trong gặp cô Hường, mình ăn cái ly chè của cô. Nay chúng ta chỉ ăn và chia sẻ nhẹ thôi. Chè đậu đen nước cốt dừa đây, chè đậu đen nước cốt dừa đây. 3 giờ chiều của một ngày Sài Gòn nắng giòn giã, bên vệ đường 41 Nguyễn Hữu Hào, quận 4, có một người phụ nữ trung tuổi vẫn ngồi tỉ mẩn nhặt nhạnh những mớ rau thừa còn tươi mới ngày hôm trước do nhà hàng bên cạnh chuyển ra, giúp cho bữa ăn ngày hôm đó của cô thêm phần dưỡng chất. Thứ duy nhất được che chắn kỹ lưỡng khỏi nắng gió bụi bặm chính là chiếc xe lít kích, những ly chén và cái thùng nước đá trước mặt. Người dân sống gần khu vực này thường hay gọi là cô Hường bán chè đậu đen. Món quà ăn vặt dân dã ngỡ như bị quên lãng bởi trà sữa và bát bingsu lại được bày bán vô cùng tươm tất, sạch sẽ với giá chỉ 10-15 ngàn một ly. Từng hạt đậu béo mỏng được nấu chín đều, cắn vào đã thấy bùi bùi tan trong miệng. Nước chè trong, ngọt, vừa đủ, kèm theo lớp cốt dừa béo thơm vừa phải. Quay qua quay lại đã thấy xì sụp cạn đáy một ly mà vẫn thòm thèm muốn làm thêm một ly nữa. Cái bảng hiệu của cô để chèn nghèo, chứ bọn mình ăn chỉ thấy mỗi 2 chữ lẫn lộn trong đầu, vừa ngon lại vừa thương. Ngon thì không phải bàn, nhưng thương có nhiều cái để nói lắm. 25-26 năm nay đẩy cái xe chè đi bán, cô mỗi lúc mỗi gầy yếu mà không dám nghỉ một ngày. Vì nếu không bán thì cả nhà lấy gì mà ăn đây? Chú bệnh nặng, không đủ sức lao động, cháu nội đang tuổi ăn, tuổi học. Bản thân cô cũng không khá khẩm hơn, nhưng vẫn phải gắng gượng làm trụ cột duy nhất trong gia đình. Chiếc xe thì nặng trịch, mặt cô thì gầy gò nhỏ xíu, đôi cánh tay khẳng khiu, da bọc xương, run rẩy liên hồi mỗi khi múc từng vá chè, muỗng đá. Thanh quản cô tổn hại nặng do nhiều năm mưu sinh, lại bị di chứng từ căn bệnh phổi, nên cô nói chuyện rất khó khăn. Muốn hỏi thăm thật nhiều điều mà trong cô chật vật, thều thào đến xót xa. Ánh mắt luôn đau đáu một nỗi buồn đến quay quắt, cảm giác rất muốn tâm sự, chia sẻ và trút hết những khó khăn, ấm ức của đời người nhưng bất lực.
cô đành trút hết tâm sức và cả lòng tự trọng cho chiếc xe chè giản dị, chắc chiêu trong từng hạt đậu, từng giá cốt dừa để mang đến cho người, cho đời một món quà quê dân dã mát lành. Ai cũng biết, cuộc sống của những người bán hàng rong không bao giờ là vui sướng, vậy mà vẫn không tránh khỏi chạnh lòng, vì với cô Hường, ngay cả tiếng rao cũng mãi mãi không còn trọn vẹn. Về đâu ra nước cốt dừa đây? Về đâu ra nước cốt dừa đây? Ok, đây là xe chè của cô Hường nha cả nhà. Giá một ly lớn là 15.000, một ly nhỏ là 10.000, có nóng và có đá. Chỉ đơn giản một món thôi, đó là chè đậu đen nước cốt dừa. Cả nhà cũng có thể thấy thì cô có viết là nếu mà ai tới mua thì nói lớn giùm cô, vì cái dây thanh quản cô nói chuyện không có nghe được. Ở đây có số điện thoại luôn nè, Phú không biết, chắc là số điện thoại của người nhà cô để gọi hỏi xem ở đâu, và có chắc là đặt nhiều thì chắc sẽ ra phụ. Địa chỉ là 41 Nguyễn Hữu Hào, đối diện công an phường 8 quận 4. Đây, nồi chè của cô. Có một điều là như vậy thì ở đây cô bán đa phần là mang đi, chứ không có ly ăn ở lại, cho nên cả nhà lưu ý nha. Cô bán là chủ yếu là mang đi. Giờ bán của cô là từ 1 giờ trưa cho tới khoảng 9 giờ tối. Phú chưa biết là cô có nghỉ ngày nào hay không. Đó, cô nhìn cô rất là nhỏ người, mà cái tay cô bị một cái vết thương mà cô không có, lúc đó cô đi ở bệnh viện cô không có chữa, cô không có dám nói già, rồi cô để lên giờ nó bị như vậy luôn. Nhìn rất là xót. Rồi thì Phú xin phép cô để cô chia sẻ một tí xíu. Cô Hường ơi, đến nay là cô năm nay là bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay 63. Cô 63 rồi. Lúc trước là cô bán ở đây hay là cô bán ở chỗ khác? Lúc đó là cô gánh đi. Cô gánh đi. Dạ. Sau cái cô công an kế bên nhà, cô cho cô cái xe với cái máy lo. Dạ. Lúc đó cô tay chân cũng còn đẩy được. Dạ. Giờ này không có đẩy được. Dạ. Nhà đi bữa có 2 đứa con mất một thằng, mất một người rồi. con trai lớn 40 tuổi. Dạ. Còn con trai út 37 tuổi. Dạ. Rồi người cháu nội học lớp 11. Dạ. Năm nay lên lớp 12. Lâu lâu em nó ra phụ cô đúng không? Chưa, nó đi học về, nó đẩy xe nha. Dạ. Rồi tối nó học tiền, nó về nó bán. Dạ. Cho con nghỉ. Dạ. Thì con được biết là lúc trước là cô bán ở chợ Bà Chiểu đúng không cô? Rồi mà cô về đây cô bán thì những năm trước thì cô đi bán là cô bị một cái xe rác đụng trúng cô. Đúng rồi. Đúng. Dạ. Cô giấu nhà cho nên cô không có nói, rồi cô cứ để vậy luôn. Giờ cái tay nó bị gãy cả nhà. Cô bán. Đó, cả nhà nhìn cô có để một số ly một nước lạnh đặt ở trong đây. Cái ly này là ly 10.000 đúng không cô? Đúng rồi. Còn cái ly bự là ly 15.000. Đó cái ly bự đó cả nhà. Rồi. Hồi trước á là cô có cái loa nữa. Cái gì? Cái bích để lên. Rồi cả nhà. Hồi trước á là cô có một cái loa cô gắn lên xe để bật tiếng rao lên, là nếu cô rao không có được. Bây giờ là cái loa đó thì là hư luôn rồi. Cái loa hư rồi đúng không cô? Nhưng mà có một cách để mình sẽ tìm cách để mình lấy được cái tiếng rao đó để mình bỏ cho mình nghe.
Thì con được biết là cái thanh quản của cô là do lúc trước là cô rau nhiều quá cho nên mới bị hả cô? Đúng rồi. Ồ, Sau này xe rác nó đụng cô có đụng cô. mà cô giấu, Dạ, không có cho ông xã biết. dạ, Tự nhiên ông đã bị phổi tắc nghẽn bản tính rất là lần. Nó đụng cô tháng 7 10 giờ tối mà cái thằng xe rác nhà nó 16 cô dặn nó đừng bao giờ cho biết. Thì lúc đó cái đầu của Mai máu không, dạ, mà lúc đó cô mới vừa bóc tiền góp để đóng tiền nhà. Cô sợ mất cái bóp tiền mấy triệu bạc để đóng tiền nhà, thì không ngờ nó cũng tốt bụng, nó cho ai cô về đưa xuống quận tư, nó chuyển cô chung 115. Cô buồn quá, nó chết, cô bị đụng. Mà lúc đó còn 2 phần nồi chè thì cô quán ốc cho được 2 triệu, cô bán cho dạ, cháu nó lượn xe về. Cô thì chứ cuộc đời cô không có khi nào con hỏi từ đây vô nhà. dạ, Cuộc đời cô chưa bao giờ một ngày nào sung sướng. Bệnh bệnh lắm cô mới nghỉ 3 tháng rồi, dạ, còn lết được cô cứ lết cô đi. Tự vì đồng tiền cô kiếm 100, 200, 300 mồ hôi nước mắt của mình nó rất là quý. Còn như con cho cô 100, 1 triệu, 2 triệu thì đồng tiền của con nó cho cô quý rồi, nhưng con cũng cực khổ mồ hôi nước mắt dạ, con mới kiếm tiền con cho cô lấy là mất cách gì. Cô nói con tin vì cô bệnh tật quá khổ nên cô một lòng cô lấy bá gia bá tánh, dạ. chứ thì trong lương tâm cô là cô đi kiếm đồng tiền mồ hôi nước mắt của mình. Dạ, nhưng mà không sao cô, tại vì có nhiều người á, họ là mạnh thường quân, họ muốn giúp đỡ cô chứ cũng không hẳn là cô đừng có suy nghĩ nhiều quá cái việc đó ha. Mắc nợ đó con, Dạ, người ta cho mình nhớ không, người ta mình mắc nợ. dạ, Tự nhiên con hỏi công an phường 7 quận Bình Thạnh biết cô từ đó giờ một ngày cô đi 3-4 gánh đi viết cái dài cô cung tới giờ này. Cô bán chè 25 năm ở đây có tiếc ai cũng biết đánh cô, và bây giờ ngồi đây cô mất quyền lợi là cô không có lụm và chai được. Cái lúc đó tối cô còn lụm và chai, cô đi tới 12 giờ khuya. nhưng mà hiện tại là giờ cô còn đi lụm không? Bây giờ cô ngồi đây sao? Đó, cô bán thôi đúng không? Cô đi bán, cô lụm là dấp vệ sinh, cái đồ kẹp, cô dùng Dạ, chứ không có bóc. Tại vì khi mình bóc người ta thấy, người ta gỡ mà lụm càng là cao cấp đổ mi dạ, chứ mấy đi mũ cô có lụm người ta nói mình giữa bán dạ, cái nghề của mình nó vậy. dạ đúng rồi. Cô rất là kỹ đó con. Cả nhà ơi, cả nhà nhìn cô nè. Cô Đó, cái tay cô không có ngờ cái tay cô da bọc xương luôn á. xuống tới giờ này cô còn có 2 bữa giờ đó quay cô được 25 kg, giờ cô tù 23 kg. Cô có suy nghĩ hoài Dạ, tiền đâu, tiền nhà tiền cơm con cháu nó học nữa, ba nó thì bỏ nó, má nó lâu lâu cho nó 500, 300 ăn bánh, còn nó nhà trường cô Hồng dạ. ở trường Nguyễn Hữu Thọ đóng tiền học cho nó. Mà hiện tại thì cô có đi khám bệnh mỗi tháng không? Có không? Có. Làm trước hẹn Dạ, vừa rồi mới kêu tới năm này cô đi khám, dạ, bà hỏi có 300 mấy 400 để rồi bao tử rồi dạ.
dưới tiền gì, tiền thuốc không có, thuốc đặc trị phải mua, nhà thuốc tây mấy trăm rồi cô trốn luôn. Nhà nước không có hỗ trợ hả cô? Con thấy là giờ nhiều người giống như hộ nghèo khó khăn là nhà nước không hỗ trợ. Thuốc bảo hiểm nó không có bỡ, cái này bảo hiểm cái dịch vụ nó cho thuốc cao cấp hơn. Dạ. Mình uống không có bỡ. Dạ. Như con biết là cô bị tim rồi phổi rồi bao tử Tùm lum hết nhiều lắm cả nhà ơi. Thôi bây giờ con không có hỏi nữa, cô giữ cái giọng ha. Giờ cô múc cho con ly chè con ăn đi. Con nóng hay đá? Dạ con ăn đá, đây con có đá. Rồi cả nhà ơi, thì Phú có đem theo cái ly, tại vì cô bán là đa phần là bán mang đi không à. Định kêu cô là múc chè vô đây luôn, mà cô nói là nóng là ăn không có ngon, bỏ đá vô mới ngon đúng không? Nó loãng, nó không có béo. Đó, cô lấy cái ly mà để mát sẵn ở trong á, cô bỏ vô đây. Rồi, vậy bây giờ cô đổ vô con coi cô làm. Đó. Ly này là 10.000 đúng không con? Qua 10.000 cô bán nhiều quá luôn, đầy ly luôn nè cả nhà. Đây. Rồi đây là cái nồi chè của cô. Cô múc cho con coi nha. Trời ơi. Có bánh lọt nè, đậu đen. Cái nồi bự quá ta. Wow. Nồi này chắc cũng được 20-30 lít á. Nhiều lắm. Đó, cho múc một muỗng lên đây, để con cầm giùm cô. Đó. Cái vết thương trên tay cô là có nhức không cô? Trời lạnh nó nhức. Đó. Rồi, nó nhức cái nỗi mà cô. Thôi, cái là xin phép cả nhà thì mình thưởng thức ly chè nha, múc đá phụ cô. Đây, con múc đá nha, đỡ cho cô lúc nào hay lúc đó. Rồi, đừng đi chè rồi đó. Thưởng thức thôi. Thôi, không có nhiều thời gian nữa thì chúng ta thưởng thức ly chè thôi. Nói chung là ngày hôm nay món ăn này đơn giản nhưng mà nó cảm thấy mình nói chung là tuy là ly chè ngọt mà chắc là bữa nay ăn mình cũng không có cảm thấy nó ly chè nó ngọt thôi. Không quên, Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà của chú anh chị và các bạn chúng ta thưởng thức ly chè đậu đen của cô Hường nha. Ở đây thấy thì cái nồi chè của cô là cô bỏ nước cốt dừa, nhìn nó rất là béo, mà ăn thì Phú thấy là không có béo lắm. Đậu mềm. Có bột lọc dai dai. Tôi thấy nồi chè rất là bự luôn á. Cô bán nó 9 giờ tối. Cái tay cô rất là xấu luôn, đúng mà cả nhà mà lúc mà mình cầm cái tay của cô nó da bọc xương mà nó nhỏ xíu mà cô phải đẩy cái xe như vậy. Cũng may là có một người cháu buổi trưa là đẩy ra phụ. Để ý thì cái nước cốt dừa là nằm trong cái chè luôn, chứ cô cũng không có nước cốt dừa thêm ở ngoài để mà chan thêm vô cả nhà. Mình sẽ cố gắng để hy vọng là cái lúc mà cô chia sẻ là cả nhà có thể nghe rõ được câu chuyện của cô, thì mình chỉ tóm tắt lại như vậy thôi. Hiện nay là cô là bị tim, phổi, rồi bao tử, rất là nhiều loại bệnh. Rồi cái thanh quản của cô là do những năm tháng cô đi bán cô rau mà nó bị hư, cho nên bây giờ là cô rất khó khăn trong việc giao tiếp. Hồi nãy nói chung là chắc cũng xin lỗi cả nhà vì muốn chia sẻ cho cả nhà, cho nên cũng nhờ cô và xin lỗi cô đã làm cô hơi mệt một xíu trong quá trình chia sẻ cảm xúc như vậy. Có một vấn đề nữa thì về cái ly chè thì cái này thì nó cũng hơi nhạy cảm một tí xíu, là do trước giờ
các món ăn vỉa hè thì với là món chè thì người ta bán cũng do bao nhiêu năm, mấy chục năm rồi, họ quen rồi. Thì trong cái nồi chè á, cô có cột những cái lá dứa, cô cột bằng cái dây, cho nên Phú có nói, Phú cũng có góp ý cô rồi, cô để cô lấy những cái dây khác cô cột vô để cho nó phù hợp với cái thị hiếu mọi người yêu cầu bây giờ. Cả nhà cũng thông cảm cho cô nha. Rồi 10.000 mà quá trời đậu luôn á. Còn có bán rẻ vậy sao trời. Quán trời đậu luôn. 10.000 no luôn á. Cứ lâu lâu lại có 1-2 người khách tới mua. Nãy giờ cũng bây giờ tầm 3 giờ mấy. Mình thấy hồi nãy có cái cảnh mà không biết cả nhà có xem không á, là cái cảnh mà cô đang ngồi lặt những cái rau xà lách á, là có một anh bán nước đá đây nè, anh được cho những cái rau đó. Những cái rau đó không phải là những cái rau bỏ nha cả nhà, những cái rau đó là những cái rau tươi của nhà hàng Nhật, nhà hàng Hàn Quốc. Họ tức là họ chỉ bán cái rau tươi trong ngày thôi, cho nên khi qua ngày là họ sẽ sử dụng một cái rau mới, nên những cái rau đó được cho cô để cô lọc lại, cô sàng lọc lại để cô sử dụng, chứ không phải là hoàn toàn là cái rau đó là rau sạch, chứ không phải là rau ta xài dư ra bỏ. Mọi người rất là thương cô luôn á, ở đây. Nhớ cả nhà nha. Đậu hạt to mềm, bột lọc dai dai. Ủa cái gì? Đúng rồi, mình đi bột lọc. Đúng rồi sai. Nãy mình nói gì quên rồi. Xin mời cả nhà cùng đúng đó. Nói chung bây giờ là cả cảm xúc mình nó bị lẫn lộn á. Rồi xong rồi cả nhà ơi, con ăn xong đi chè của cô rồi. Đi chè của cô ngon quá cô ơi. Cái này là cô thức dậy từ mấy giờ sáng để cô nấu? 4 giờ sáng, một mình cô nấu nguyên. Dạ. Ông xã cô, phụ cô làm bán. Rồi thì cô ơi, con cảm ơn cô ngày hôm nay đã chia sẻ cho con, để con có cái clip con gửi đến cho mọi người. Thì ở đây con có một món quà con gửi tặng cô. Đây là những cái của những mạnh thường quân có nhờ con gửi đến, con hy vọng là cô sẽ trang trải được một số thứ trong cuộc sống. Không biết nói cái gì. Dạ. Cô cảm ơn tụi con có lòng đúng không? Cái này thì cô nói luôn thật. Dạ. Bữa nay ngày mùng 1 tháng 11 cô không muốn nhận tiền vì hoàn cảnh cô thấy người ta khó khăn dịch nè, tôi tùm lum. Dạ. Con mình khổ quá, bằng cùng cô nhận. Không phải là cô nói lão hay xạo cái miệng cái sơ tập. Cô chỉ mong cô bán được để có sức khỏe cô làm để đóng tiền nhà. Dạ. Ông xã cô bệnh. Dạ dạ. Không thấy cũng tốt số mà không vô cấp cứu hoài. Dạ. Rồi, cô cảm ơn con. Dạ không có gì cô tụi con chúc cô nhiều sức khỏe và chú ở nhà cũng nhiều sức khỏe. Hy vọng là cô sẽ trải qua được những cái khó khăn trong cuộc sống. Cô đừng có suy nghĩ nhiều nha. Cô cảm ơn. Dạ. Hai đứa thôi con. Dạ. Cô bán chị búi chè hả chị? Rồi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ. Con thấy không? Dạ. Đúng vậy. Chị nấu cơm đem ra cho gì? Dạ. Mà gì? Từ nhà cải định đỡ tốt làm bao. Dạ. Con bất tình lịch hôm qua con thấy cái gì con nói láo. Dạ. Cái này mình có lúc nào cô bán hết sớm hơn không? Có được 7 giờ. 7 giờ cô bán hết. Có được. Dạ. Bây giờ 9 giờ bữa trước cô đi tới 12 giờ tối
cô mới về. Dạ. Trời ơi. Còn sức giờ hết sức chơi trò bác nhiều cái chân anh Dạ. lắm chân nhà rồi chân nhà chỗ chân ăn mắm ướt cũng được. Thôi cô giữ sức khỏe nha. Dạ không có gì cô. Thôi chắc là clip này cũng phải kết thúc ở đây thôi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Thì những ai ở quận 4 hay thường có đi ngang qua đây, mong là cả nhà sẽ ghé ủng hộ cô để giúp cô có thêm một phần chi phí để trang trải trong cái cuộc sống khó khăn bộn bề này. Tức là cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những video hấp dẫn kế tiếp.